Chào tất cả quý vị và các bạn đã trở lại với kênh Món Ngon Tại Nhà. Thì hôm nay kênh Món Ngon Tại Nhà sẽ tiếp tục chia sẻ cho quý vị một cái món ăn chay ngon, đơn giản, dễ làm cho gia đình mình hàng ngày hả quý vị. Cái món này có tên là gỏi cà tím. Món ăn rất là đơn giản, chỉ cần một trái cà tím thôi quý vị. Với những cái gia vị thông thường trong gia đình mình thì mình đã làm được một cái món ăn chay vô cùng hấp dẫn. Cái hương vị của cái món này á, thì nó hơi chua chua ngọt ngọt, mặn nhẹ nhẹ hả quý vị. Nó hòa quyện vào cà tím của mình, tạo nên một cái món gỏi rất là đặc biệt cho bữa cơm gia đình mình. Đặc biệt là các bạn ăn với rau sống á, các bạn có thể chấm nè, rồi gói rau sống á, ăn rất là ngon quý vị. Nó thì thể thực hiện được cái món gỏi cà tím này như thế nào nó ngon và nó đậm vị thì mời các bạn vào bếp ha. Rồi, bây giờ kênh Món Ngon Tại Nhà sẽ giới thiệu cho quý vị những cái nguyên liệu phải nói là cực kỳ đơn giản. Chỉ cần là một trái cà tím. Nếu gia đình quý vị mà ăn đông hơn chút xíu, khoảng 3-4 người thì mình có thể tăng cái lượng cà tím lên 2-3 trái vậy quý vị. Cái một trái này là khoảng một dĩa nhỏ đó quý vị. Đó, bên cạnh đó quý vị cũng chuẩn bị cho mình là hành lá nè, rồi mè, rồi một số gia vị thông thường như là nước tương nè, rồi dầu mè, đường, muối, bột ngọt, rồi tỏi á quý vị, một tép tỏi, một trái ớt, cũng như không thể nào thiếu giấm gạo nha quý vị. Đó, bây giờ đầy đủ rồi. Đó, trước tiên để thực hiện những cái bước kia thì quý vị bắt cho mình lên một xíu nước nha, khoảng hơn một chén nước. Đó, thì chúng ta bắt sẵn đi để chút xíu rồi chúng ta thực hiện luộc, hấp cái phần cà của mình đó quý vị, cho đỡ mất thời gian. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bắt lửa lên để đó ha. Trong lúc mà đợi cái nước sôi thì mình sẽ cắt cái phần cà ra. Thì cái phần cà tím này á, mình sẽ cắt ra một đoạn là khoảng bằng cái lóng tay mình vậy đó quý vị. Đo khoảng một lóng tay vậy đó là vừa ăn đó quý vị. Như là mình cắt như bằng những cái đoạn xào mà đậu que hay gì mình xào đó, một khúc gì đó, mình cắt khoảng một đoạn như là dừa. Một trái này thì mình cắt ra làm 4. Nếu các bạn cũng có thể sử dụng cà mà cà tròn tròn đó quý vị, chúng ta làm cũng được. Sau đó thì mình cũng sẽ cắt hành ra luôn. Hành thì mình sử dụng lá quý vị. Hôm nay mình không sử dụng gốc mà mình sử dụng lá. Lá thì mình cũng cắt nhỏ luôn, cắt cho nó nhỏ nhỏ ra để lát chúng ta trộn nha. Rồi sau khi cắt hành lá xong thì mình cũng đập dập cái phần tỏi ra luôn. Tỏi mình nên đập dập và mình băm ra luôn nha quý vị. Quý vị băm nhuyễn ra cho mình luôn. Tiếp theo á, sau khi mà chúng ta băm nhuyễn phần tỏi này xong thì quý vị cũng băm cái phần ớt ra cho mình luôn. Tùy quý vị thích ăn cay nhiều hay ăn cay ít thì chúng ta sẽ gia giảm cái lượng ớt này. Hôm nay thì mình sẽ sử dụng là nửa trái ớt thôi. Nửa trái ớt thôi ha quý vị, nó cay nhẹ thôi. Mà mình không sử dụng tiêu nha. Quý vị cũng có thể sử dụng một chút tiêu cho nó thơm cũng được. Rồi lúc này thì nước của mình cũng đã sôi. Sau đó thì mình sẽ cho mấy cái trái cà tím mình vào, khoảng 4 phút nha quý vị. Rồi bây giờ mình đậy lại, mình phải đậy nắp lại để mình hấp. Đó, trong lúc mà mình đợi hấp đó, các bạn có thể bắt một cái chảo khác lên để chúng ta rang cái phần mè. Mè này thì rang rất là mau quý vị, khoảng 1-2 phút là được rồi. Nhưng mà quý vị lưu ý là chúng ta để lên cái chảo là chúng ta để lửa thiệt nhỏ nè quý vị, cho nó nóng từ từ rồi chúng ta dùng đũa chúng ta đảo đều cho mè nó thơm từ từ, tránh để nó bị, chúng ta mà để lửa lớn quá chúng ta rang mè là nó dễ bị cháy quý vị. Đó, mình lưu ý là mình phải đảo đều đến khi nào mà nó có cái mùi thơm thơm lên lỗ mũi mình á, mà cái màu mè của mình từ cái màu hơi trắng trắng nè mà nó chuyển ra vàng vàng như vậy là được đó quý vị. Quý vị xem nè, cái phần mè của mình nó rang rất là mau, nó hơi vàng vàng này nè. Đó, chúng ta thấy vàng nhiều chút xíu là chúng ta tắt bếp đi, tại vì cái chảo còn nóng, mình rang chút xíu nữa là được. Các bạn mà để lửa nữa thì sẽ dễ bị khét. Rồi sau khi mà chúng ta đã khoảng 10 phút quý vị, chúng ta hấp cái phần cà.
Đó, thì quý vị mở ra chúng ta kiểm tra thử coi nó đã chín chưa. Rất là nóng nha, quý vị nên cẩn thận nha. Đó, bây giờ chúng ta mở ra chúng ta thử nha. Các bạn phải dùng chiếc đũa chúng ta nhấn vô cái phần cà mình nè, coi nó thủng chưa. Nó lủng là được rồi đó, là nó chín rồi quý vị. Dùng cái đũa chúng ta thắp vô là nó chín rồi. Lúc này thì nó đã được rồi, thì chúng ta sẽ gấp nó ra. Đó, gấp ra thì để cho nó nguội nha quý vị. Để cho trong lúc mà đợi cho nó nguội chút xíu thì mình sẽ làm cái phần cái nước sốt để mình trộn cái phần gỏi này. Thì mình cho cái phần tỏi ớt vào chén nè, tỏi ớt rồi hành lá thì mình chỉ cho khoảng phần nửa trước thôi quý vị, phần nửa trước thôi, cho vào chén sẵn đi. Tiếp đó thì mình sẽ cho cái phần giấm gạo quý vị, cái này là giấm gạo nha. Mình sẽ cho 2 muỗng giấm gạo vào. Rồi sau khi cho giấm gạo vào thì tiếp tục mình sẽ cho thêm đó là 1 muỗng dầu mè. Cái này là dầu mè nghe quý vị, nếu không thì quý vị sử dụng dầu ăn cũng được, để cho món mình nó thơm mà nó béo hơn đó quý vị. Mình sử dụng dầu mè. Sau đây thì mình sẽ cho phần nước tương thì mình cho 1 muỗng trước nha quý vị, để một lát mình có thể gia giảm được cái vị của nó. Đó, mình cho 1 muỗng trước đi. Tiếp theo là mình cho dần một xíu muối vào, ít thôi nha quý vị, ít muối thôi. Đó, 1/4 muỗng thôi. Tiếp theo là 1 muỗng đường. Đó. Chứ bây giờ là chúng ta phải đảo đều lên. Đó. Tiếp tục nữa thì mình sẽ cho dần một xíu bột ngọt vào. Bột ngọt thì ít thôi, khoảng 1/4 muỗng canh thôi nha quý vị, một nhúm rất là nhỏ thôi. Đó, sau đó mình sẽ trộn đều lên. Các bạn trộn đều lên cho cái phần đường nè, phần bột ngọt đó nó sẽ tan ra hết nha. Và lúc này á, là các bạn cũng phải thử lại nữa, chúng ta phải thử lại coi nó vừa ăn với mình chưa. Đó, miễn mà các bạn thấy nó chưa đủ độ mặn hay gì đó, muốn mặn xíu thì mình như mình nè, mình cho thêm 1 muỗng nước tương vào nè. Đó là nó hơi mặn nhẹ đó. Các bạn muốn mặn nhiều hơn nữa các bạn cho thêm xíu muối. Còn nếu các bạn thích ngọt ngọt á, thì cho thêm xíu đường nha. Đó, thì tùy gia đình mình gia giảm. Rồi lúc này thì cái phần cà của mình đó quý vị, cà tím của mình bây giờ nó cũng nguội hơi rồi đó quý vị, nhưng mà nó vẫn còn nóng nha quý vị. Nếu mà muốn bóc vô cái cà tím này, chúng ta dùng một chén nước chúng ta thấm rồi chúng ta gấp nó sẽ đỡ nóng hơn. Đó thì mình sẽ, nếu nguội thì chúng ta dùng tay chúng ta xé luôn, thì nó sẽ, cái miếng cà của mình á nó sẽ đẹp hơn nha quý vị. Còn hơi nóng mình làm hơi gấp, mình chưa có đợi cho nó nguội á, thì mình có thể sử dụng mà 2 chiếc đũa gì nè, chúng ta sắn nó ra. Nhưng mà chúng ta làm theo cái cách này thì nó sẽ không có đều hun, những cái miếng cà mình nó không có đều, nhìn nó sẽ không có bắt mắt hun nha quý vị. Quý vị đợi cho nó nguội chút xíu rồi chúng ta xé ra thành những cái miếng nhỏ như nhỏ quý vị, nó đều hơn, nhìn nó sẽ hấp dẫn hơn ha. Mình thì mình làm gấp để mình ăn đói bụng rồi quý vị, bây giờ làm hơi nhanh, giờ làm vừa quay cho quý vị xem nữa. Đó, giờ chúng ta chịu khó chúng ta xé nhỏ ra thành những cái miếng vừa ăn. Xé ra như vậy nha quý vị, miếng nhỏ, một lát mà chúng ta trộn á, nó thấm rất là mau. Chúng ta xé những cái miếng bự thì nó thấm hơi lâu chút xíu nha. Rồi bây giờ chúng ta đã xé xong rồi nè quý vị. Sau đó thì chúng ta sẽ cho cái phần nước sốt nãy vào. Đó, quý vị có thể cho từ từ muỗng rồi chúng ta trộn được, hoặc cho một lượt vô luôn. Thì chúng ta trộn nó hơi lâu xíu thôi. Đó, chúng ta phải trộn đều nha, trộn đều và để khoảng 20 phút cho cái phần nước sốt này nó sẽ thấm đều hết vào cái cà của mình đó. Đó, bây giờ thì chúng ta cũng cho cái phần hành lá còn lại vào luôn. Cho phần hành lá còn lại và chúng ta cũng trộn đều luôn đó quý vị. Rồi bây giờ là các bạn cũng cho mè luôn. Mè thì mình cho phân nửa thôi nha quý vị, mình trộn cho nó đều thôi, cho phân nửa thôi. Đó, giờ mình cũng trộn cho nó đều lên nha quý vị, có mè vô thì nó sẽ rất là thơm. Rồi sau đó thì chúng ta cho ra cái dĩa. Đó, chúng ta cho ra cái dĩa nha. Đó, lúc này mà lúc các bạn khi nào ăn á thì chúng ta cho cái dĩa, rồi cho cái phần mè còn lại đó quý vị, chúng ta gãi lên trên, nhìn cho nó hấp dẫn đó quý vị. Đó, nhìn vô sẽ hấp dẫn.
Quý vị nào còn thích ăn ớt nữa, hoặc là chúng ta có thể dùng để chúng ta trang trí cũng được quý vị. Chúng ta sắc những cái lá ớt ra, nhìn cho nó hấp dẫn nha, cay cay, ngon ngon. Như vậy là mình đã chia sẻ cho xong cái món gỏi cà tím của mình nha quý vị. Cảm ơn quý vị đã trong suốt thời gian qua luôn ủng hộ kênh Món Ngon Tại Nhà. Nếu quý vị nào thích hãy nhớ ấn like, share, chia sẻ cho nhiều người xem hơn. Và đặc biệt là các bạn nào chưa đăng ký kênh thì hãy ấn đăng ký để nhận được nhiều video mới khi mình có những cái video mới quý vị muốn chia sẻ với quý vị á. Thì cảm ơn tất cả quý vị các bạn luôn ủng hộ mình. Xin chào và hẹn gặp lại ạ.